Ký ức tiền kiếp. Niềm tin phổ biến trong văn hóa của cả phương Đông lẫn phương Tây là thể xác hữu hạn còn linh hồn thì bất diệt. Sau khi chết, con người sẽ chịu sự phán xét. Nếu kiếp trước làm nhiều điều tốt lành, thì linh hồn được tái sinh. Một trong những cuốn sách nổi tiếng nhất thế giới về đề tài này là Ký ức tiền kiếp ở trẻ em của tiến sĩ Ian Stevenson. Ông đã dành trọn cuộc đời để tìm hiểu khoảng 2.500 trường hợp trẻ em có thể nhớ ký ức tiền kiếp, trong đó đến gần một nửa có thể xác nhận được. Một số còn có thể mô tả chi tiết về gia đình kiếp trước của chúng đến mức có thể xác định được gia đình trước đây là ai, thậm chí chúng chết vì bệnh gì, hoặc chết do nguyên nhân nào. Tính cách thói quen hành động của kiếp này rất giống như kiếp trước. Giám đốc của bộ phận nghiên cứu tri giác UVA, Jim Tucker, đã nghiên cứu ký ức tiền kiếp hơn 20 năm, và sau đây sẽ là một số thông tin về nghiên cứu của ông. Mời mọi người cùng theo dõi. Khi nào trẻ bắt đầu nhớ về tiền kiếp? Jim cho biết độ tuổi trung bình khi một đứa trẻ bắt đầu nói về tiền kiếp của chúng là 35 tháng. Vì vậy thường là khoảng sinh nhật 3 tuổi. Khi có được kỹ năng nói tốt hơn, chúng có thể thảo luận về các sự kiện đã xảy ra trong tiền kiếp hoặc các thành viên trong gia đình trước đây. Khoảng 70% trong số đó sẽ nói về việc mình đã chết như thế nào trong cuộc đời cuối cùng, đa số là do bị giết, tự sát hoặc tai nạn chiến đấu. Từ những số liệu thống kê đó, chúng ta có thể suy ra rằng một đứa trẻ nhiều khả năng có ký ức tiền kiếp nếu liên quan đến một số chấn thương từ kiếp trước. Jim lưu ý rằng một đứa trẻ thường tiết lộ các chi tiết về cuộc sống trong quá khứ khi chúng cảm thấy an toàn hoặc thoải mái. Đứa trẻ này phải ở trong tâm trí thích hợp để nói về những điều này. Đó thường là những lúc thư giãn, đôi khi sau khi tắm hoặc khi đi xe hơi. Đó là trí tưởng tượng hay ký ức tiền kiếp. Làm thế nào bạn có thể biết được một đứa trẻ đang kể lại ký ức tiền kiếp hay chúng có trí tưởng tượng sáng tạo? Nói cách khác, đó là tưởng tượng hay một ký ức thực tế. Jim đã nhận được một số báo cáo về việc người đó đã có một giấc mơ đau thương tái diễn trong thời thơ ấu. Tất nhiên, rất khó để xác định đó là ký ức tiền kiếp. Nhưng nếu một đứa trẻ có cùng một giấc mơ đau thương lặp đi lặp lại hàng chục lần, thì nó có thể vượt qua sự tưởng tượng và đích thực là một ký ức về tiền kiếp. Và một điều quan trọng nữa là phải xác định xem liệu những tuyên bố của đứa trẻ có thể kiểm chứng được hay không. Những gì đứa trẻ mô tả nó có khớp với ai đó đã sống trong quá khứ hay không. Đứa trẻ phải nhớ lại các chi tiết phù hợp, có thể cho phép truy tìm, điển hình là tên của ai đó hoặc địa điểm. Nếu không, việc xác minh sẽ cực kỳ khó khăn. Jim thấy một loạt các trường hợp yếu, nghĩa là đứa trẻ hoặc không thể cung cấp thông tin chi tiết, hoặc ông không thể truy tìm về một người đã sống hay đã chết trên thực tế. Nhưng khi ông bắt gặp một trường hợp có thể xác minh được thì các chi tiết thật đáng kinh ngạc. Tất nhiên, ông cũng phải đảm bảo rằng đứa trẻ không nhận được thông tin đó thông qua một số phương tiện truyền thông như TV hoặc nghe lén các cuộc trò chuyện giữa người lớn. Jim nói, có một trường hợp nổi tiếng là một đứa trẻ nhớ mình từng là phi công trong Thế chiến thứ hai cách đây hơn 50 năm. Ngay sau khi trải qua sinh nhật 2 tuổi, cậu bắt đầu gặp ác mộng kinh hoàng về một vụ tai nạn máy bay chết người. Khi được cha mẹ hỏi, cậu đã nói với họ rằng mình là phi công bị máy bay bắn rơi. Cậu đã đưa ra những chi tiết nổi bật như tên tàu sân bay, họ và tên của người bạn đồng hành với cậu. Cha mẹ của cậu đã rất ngạc nhiên vì những tuyên bố của cậu có vài điểm tương đồng kỳ lạ với một phi công tên là James Huston, người đã chết trong Thế chiến thứ hai gần 50 năm trước khi James Dellinger được sinh ra. Nói cách khác, có vẻ như cậu bé đã trải qua những ký ức về tiền kiếp. Jim chắc chắn rằng đứa trẻ đó không hề nghe nói về người này và nó có rất nhiều kỷ niệm về tiền kiếp đó. Suy cho cùng, cậu bé vừa mới biết nói không thể tự sáng tạo một câu chuyện với nhiều chi tiết như thế, vậy nên việc cậu bé nhớ về tiền kiếp là có khả thi. Khi nào thì những ký ức này mất đi? Mặc dù những ký ức về tiền kiếp thường liên quan đến việc trải qua chấn thương, nhưng nó thường mất dần khi đứa trẻ lên 6 hoặc 7 tuổi. Tại sao chỉ một số người trong chúng ta có thể nhớ được tiền kiếp? Có phải tất cả chúng ta đều có tiền kiếp và chỉ một số người trong chúng ta có thể nói ra chúng? Hay chỉ những người nhớ lại tiền kiếp của họ mới thực sự đã trải qua tiền kiếp? Theo Jim, không có bằng chứng nào cho thấy mọi người đều có tiền kiếp, và một lần nữa cũng không có bằng chứng nào phản bác lại điều đó. Tuy nhiên, ông lưu ý rằng vì chấn thương này gắn liền với ký ức tiền kiếp, có lẽ một cá nhân ở kiếp trước đang làm dang dở việc gì đó, hoặc chết trẻ, nói chung là kiếp trước chết không can tâm, thì sẽ có nhiều khả năng nhớ lại tiền kiếp. Ông cũng cho rằng những đứa trẻ có những hình ảnh về ký ức tiền kiếp, nhưng chúng không có khả năng ngôn ngữ để diễn đạt bằng lời.
Vào thời điểm chúng thực sự có thể diễn đạt bằng lời, thì những hình ảnh đó có thể đã mờ đi. Trong khi với một số đứa trẻ, chúng bắt đầu nói về nó, điều đó đã được ghi nhớ trong tâm trí chúng. Theo Jim, nghiên cứu của ông chỉ củng cố quan điểm rằng ý thức vượt qua bản thể vật chất của chúng ta. Tôi đã trở nên tin rằng không chỉ có thế giới vật chất, ý thức là cốt lõi của thực tại, mà thế giới vật chất phát triển ra, chứ không phải ngược lại. Trong những trường hợp này, ý thức vẫn chiếm ưu thế ngay cả khi cơ thể mất đi hình dạng vật chất, bộ não chết về mặt thể chất, nhưng ý thức vẫn tiếp tục. Chúng ta không chỉ là những sinh vật vật chất bị mắc kẹt trong một vũ trụ ngẫu nhiên trong vài thập kỷ và sau đó lại biến mất. Ký ức tiền kiếp ở trẻ tại Việt Nam. Ở nước ta cũng có nhiều câu chuyện về ký ức tiền kiếp, chẳng hạn như trước đây, người Mường có sinh mà không có dưỡng nên trẻ con chết rất nhiều. Theo phong tục, họ không mai táng trẻ con trong đồng mã gia tộc mà chôn nơi hẻo lánh. Nhiều người còn cẩn thận lấy mực đánh dấu vào xác chết để xem sau này chúng có đầu thai hay không. Lúc trẻ bập bẹ tập nói thì người lớn thường hỏi nó rằng, con nhà ai ở kiếp trước? Nếu là đầu thai thì nó sẽ trả lời được rành mạch câu chuyện của quá khứ. Còn rất nhiều điều mà chúng ta vẫn chưa biết về tiền kiếp. Nhưng nếu có một điều cần phải biết từ những trường hợp này, đó là ý thức có thể không biến mất khi chúng ta chết đi. Một cuộc đời của chúng ta không phải là toàn bộ câu chuyện, có một bức tranh lớn hơn đang ở đó. Video đến đây là hết. Nếu bạn muốn tìm hiểu thêm vấn đề gì thì hãy để lại dưới comment. Những thắc mắc của các bạn có thể sẽ là chủ đề trong video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.